Hi there, it's me. Welcome back to our channel. Our lesson today is lesson 2, Unit 10, Cities Around the World, Wookbook, I Learn Small Words. Bài học hôm nay của chúng ta sẽ là bài 2 trong Unit 10, chủ đề Cities Around the World. Sách bài tập I Learn Small Words. Okay, in lesson 2, we are going to review to compare features of cities around the world. And the second one, we are going to review to use comparative and superlative adjective. Okay, và trong bài 2 này thì chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại so sánh những cái đặc điểm của các thành phố trên thế giới. Và điểm thứ hai là chúng ta sẽ ôn lại cách sử dụng tính từ so sánh hơn và tính từ so sánh nhất nhé. Now, ready? Let's start. The first one, new words. Phần đầu tiên của chúng ta sẽ là phần new words. A. Unscramble the words and then match them with the correct pictures. Trong phần này chúng ta sẽ sắp xếp lại những từ sau và sau đó thì chúng ta sẽ nối chúng tương ứng với các bức tranh. Okay. Now, number one, we had the letter. We had the letter N, O, D, E, R, M. So we have the word modern, right? Modern là gì? Hiện đại. Tính từ có nghĩa là hiện đại. Right? So, number 2, we have the letter P, O, S, N, G, P, I, H, L, A, L, M. Can you tell me the word here? Shopping mall, right? Shopping mall. Trung tâm mua sắm, trung tâm thương mại. Right? Very good. Okay, number 3, we have the letters I, U, D, P, I, N, G, L. So here, what does? Which word here? Building, right? Building. Tòa nhà, right? Number 4, we have the letter N, double E, M, U, S, M, A, T, R, A, K, P. So, can you guess? Yes, amusement park. Amusement park. Công viên giải trí. Very good. Number 5, we had the letter D, E, O, C, D, W, R. Which word here? Which word in here? Crowded, right? Crowded. Tính từ đông đúc. Very good. And the last one, number 6, we had the letter E, A, F, U, P, L, E, C. So here, which word is here? Peaceful, right? Peaceful. Adjective. Tính từ yên tĩnh. Right, very good. So, modern with picture, they already gave us picture letter A, right? Người ta đã cho sẵn chúng ta bức tranh A là có nghĩa là gì đây? Modern, hiện đại, right? And the second one, shopping mall. Shopping mall, trung tâm thương mại, trung tâm mua sắm. Which picture here? Which picture here? Yes, good job, everyone. Picture letter E. Picture letter is shopping mall. Right, very good. How about building? The word building, which picture? Picture letter C, yeah, building, tòa nhà, right? And amusement park. Amusement park, công viên giải trí, which picture here? Yes, picture letter D, right? Picture letter D. Bức tranh D là công viên giải trí nha. Amusement park. And crowded, đông đúc. Which picture is here? Yes, picture letter F. Yeah, many people, right?
It's too crowded, right? Too many people. So here, crowded. Peter letter F, right? And peaceful. With picture, the last picture letter B, right here. Peaceful là yên bình, yên tĩnh. Thanh bình, right? Very good. Now let's move on. Now B, read and write the opposites of the underlined adjective. Trong phần B, chúng ta sẽ đọc và viết từ trái nghĩa với những tính từ gạch chân nha. Now, Tokyo is a large and noisy city. There are many modern buildings, expensive shops, and crowded streets. It's a very exciting place to visit. So, Tokyo is a large. Which one is the opposite of large? Small, right? Từ trái nghĩa với large là lớn. Trái nghĩa của nó sẽ là small, nhỏ, right? And noisy. Which one? Which word here? Noisy, ồn ào. So the opposite of noisy. Peaceful, yên tĩnh, yên bình, right? Noisy là ồn ào. Peaceful, như vậy trái nghĩa của nó sẽ là peaceful, yên tĩnh, yên bình, thanh bình, right? Peaceful, right? So the opposite of modern is old, right? Old. Modern là hiện đại, right? Và trái nghĩa của từ modern là gì? Old là cũ. Okay. Modern buildings. Expensive shop. Expensive. The opposite of expensive is cheap, right? Cheap. Rẻ đúng không? Expensive là đắt. Và trái nghĩa của nó sẽ là rẻ. Cheap, right? Expensive shops and crowded streets. It's very exciting place to visit. So here we have exciting. So the opposite of exciting is boring, right? Boring. Exciting là thú vị, right? Thú vị hay là exciting là thú vị. Và từ trái nghĩa của nó sẽ là boring, là nhàm chán, right? Boring. So number 5 is boring. Very good. Now let's move on. The next part is listening. Listen and draw lines. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển qua phần 2, đó là phần listening. Okay, chúng ta sẽ nghe và nói. Alright. Now here we have 6 words of phrases here. Chúng ta có 5 từ hay là 5 cụm từ ở đây. Okay. And we had 2 pictures. The first one, Seoul. The second one, Toronto. Ở bức tranh đầu tiên đó là Seoul. Seoul is the capital city of South Korea. Seoul là thành phố thủ đô của Hàn Quốc. Right? And the second one, Toronto is the largest city in Canada. Right? Và bức tranh thứ hai là Toronto là thành phố lớn nhất của nước Canada. Ok, nằm ở a country in North America. Nó là một đất nước nằm ở Bắc Mỹ. Ok. So let's listen and see. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe và xem thử là ok. Now listen and draw lines. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe và nói những cái từ này tương ứng cho mỗi bức tranh nhé. Ready? Okay, go. Cities around the world. Lesson 2. Track 30. Page 58. Listening. Listen and draw lines. Where should we go on holiday? I think either Seoul or Toronto. Okay. Which city is hotter? Seoul is hotter. Okay. Which city is more expensive?
Well, Seoul has cheaper food, so Toronto is more expensive. Right. And which is more crowded? Seoul is more crowded. So is Toronto bigger? Yes, it is. Which place is more interesting? I think Toronto is more interesting. It has some amazing museums. Okay. And which place is more exciting? I think Seoul is more exciting. There are some amazing festivals and amusement parks. Okay. I think we should go to Seoul. Yay, me too. Now, listen again. Where should we go on holiday? I think either Seoul or Toronto. Okay. Which city is hotter? Seoul is hotter. Okay. Which city is more expensive? Well, Seoul has cheaper food, so Toronto is more expensive. Right. And which is more crowded? Seoul is more crowded. So is Toronto bigger? Yes, it is. Which place is more interesting? I think Toronto is more interesting. It has some amazing museums. Okay. And which place is more exciting? I think Seoul is more exciting. There are some amazing festivals and amusement parks. Okay. I think we should go to Seoul. Yay, me too. Okay. Now let's see. Where should we go on holiday? Chúng ta nên đi đâu cho kỳ nghỉ? I think either Seoul and Toronto. Tôi nghĩ là hoặc là Seoul, hoặc là Toronto. Ok, ở đây mình có gì? Either or, có nghĩa là hoặc A hoặc B. Ok, either A or B. That means hoặc A hoặc B. Ok, hoặc là Seoul, hoặc là Toronto. Ok, hoặc là Seoul là thành phố. Seoul là thành phố thủ đô của Hàn Quốc. Is the capital city of South Korea. Toronto is the largest city in Canada. Okay, Toronto là thành phố lớn nhất ở Canada, một đất nước ở Bắc Mỹ. Right. Okay, which city is hotter? Okay, vậy thành phố nào nóng hơn? Seoul is hotter. Seoul is hotter. So we show it harder. So we draw harder to Seoul, right? Okay. Which city is more expensive? Vậy thành phố nào thì đắt đỏ hơn? Well, Seoul has cheaper food, so Toronto is more expensive. Seoul has cheaper food. Như vậy là Seoul thì có đồ ăn rẻ hơn. So we draw line cheaper to Seoul, right? Right, and which is more crowded? Được rồi, vậy cái nào thì đông đúc hơn? Nơi nào thì đông đúc hơn, right? Seoul is more crowded. Seoul is more crowded. So here, more crowded, we draw line more crowded to Seoul, right? So is Toronto bigger? Vậy là Toronto lớn hơn phải không? So, yes is it. Vâng đúng vậy. So we draw line bigger to Toronto, right? Which place is more interesting? Những nơi nào thì thú vị hơn? I think Toronto is more interesting. Tôi nghĩ là Toronto thì thú vị hơn. It has some amazing museums, right? Nó có một số cái bảo tàng đẹp, right? So more interesting, we show like more interesting to Toronto, right?
Okay, and which place is more exciting? Nơi nào thì thú vị hơn? I think Seoul is more exciting. So we try like more exciting to Seoul, right? Here are some amazing festivals and amusement parks. Nó có gì? Nhiều lễ hội và nhiều công viên giải trí, right? Okay, I think we should go to Seoul. Ok, tôi nghĩ là chúng ta nên đi Seoul. Yes, me too. Ok, mình cũng nghĩ thế. Right? So, we have harder Seoul, more interesting Toronto, cheaper Seoul, more crowded Seoul, more exciting Seoul, bigger Toronto. Right? Very good. Okay, now let's move on. The next part is grammar. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển qua phần ngữ pháp nha. A. Write the comparative and superlative form of the adjective. Trong phần này thì chúng ta sẽ cùng nhau viết cái dạng so sánh hơn và dạng so sánh nhất cho những tính từ bên dưới nha. Here we have 3 columns. The first one is kind of adjective, the second one is comparative adjective, and the third one superlative adjective. Right? Now, the first one, cheap. Cheap is an adjective have one syllable, so in comparative we add er, and in superlative adjective we add est, right? Cheap là tính từ có một âm tiết, như vậy ở dạng so sánh hơn thì chúng ta sẽ thêm cái đuôi er, và ở dạng so sánh nhất thì chúng ta sẽ thêm cái đuôi est, cheapest. Right, very good. Now the second one, old. Old is an adjective have one syllable too, so in comparative adjective we add er, right? In comparative adjective we add er, and in superlative adjective we add est. Oldest, the oldest, right? Very good. And the third one, funny. Funny is an adjective had 2 syllables ending with the letter Y, so we change the letter Y into the letter I before we add er. In comparative adjective, we also change letter Y to letter I before we add est, right? Funny, funnier, right? Funnier. And here, the funniest. Very good. So the next one we have boring. Right? Boring is long adjective, had 2 syllables. So in comparative adjective we add more. In superlative adjective we add the most. Right? So here more boring, and here the most. Boring, right? The most boring. Boring là tính từ dài, right? Tính từ có 2 âm tiết, như vậy ở so sánh hơn chúng ta sẽ thêm more. Ở so sánh nhất chúng ta sẽ thêm the most trước tính từ. Very good. And the next one we have large. Large is an adjective have 1 syllable ending with the letter E. So in comparative adjective we add R, letter R. In superlative adjective we add st, right? Large là tính từ có một âm tiết, tuy nhiên nó kết thúc bằng chữ cái e, thì như vậy ở trong so sánh hơn chúng ta chỉ việc thêm cái đuôi chúng ta chỉ việc thêm cái chữ cái r, và trong so sánh nhất thì chúng ta chỉ việc thêm cái đuôi st, right? Very good. And the next one, interesting. Interesting. Oh, you can say interesting. Interesting is a long adjective, right? Interesting là một tính từ dài, had 3 syllables. So in comparative adjective we add more. In superlative adjective we add the most, right? Interesting, thú vị. Ok, đây là tính từ dài nha.
có 3 âm tiết. Như vậy ở trong so sánh hơn thì chúng ta sẽ thêm more interesting. Ở trong so sánh nhất thì chúng ta sẽ thêm cái most, the most interesting, right? Very good. Expensive. Expensive is a long adjective too. Expensive là một tính từ dài vần. Ok, have 3 syllables, có 3 âm tiết. So in comparative adjectives we add more, in superlative adjectives we add the most, right? Như vậy là ở dạng so sánh á, ở dạng so sánh hơn thì chúng ta sẽ thêm more trước tính từ. Ở dạng so sánh nhất thì chúng ta sẽ thêm the most, right? And the last one, happy. Happy is a long adjective had 2 syllables but ending the letter Y. So we change Y into I before we add ER in comparative adjective and EST in superlative adjective. Okay? Happy là tính từ dài, có 2 âm tiết. Tuy nhiên, tính từ này kết thúc bằng chữ cái Y. Như vậy là chúng ta sẽ chuyển Y thành Y ngắn trước khi chúng ta sẽ thêm cái đuôi ER đối với so sánh hơn và thêm cái đuôi EST đối với so sánh nhất. Right? Okay, very good. Now let's move. B. Now B, complete the sentences with the comparative or superlative form of the adjectives in brackets. Trong phần B, chúng ta sẽ hoàn tất những câu sau với dạng tính từ so sánh hơn và dạng so sánh nhất. Đối với những tính từ trong ngoặc nha, hoàn tất những câu sau. Hoàn tất những câu sau với B. Complete the sentences with the comparative or superlative form of the adjectives in brackets. Hoàn tất những câu sau với dạng so sánh hơn hoặc là dạng so sánh nhất với những tính từ trong ngoặc. Alright. Number one, I think food in Cairo is cheaper than in London, right? Tôi nghĩ là đồ ăn ở Cairo thì rẻ hơn là ở London, right? So Cairo, London. Okay, Cairo is the capital city of Egypt. Cairo là thành phố thủ đô của Ai Cập. Egypt là Ai Cập, right? London is the capital city of England or the United Kingdom. London là thành phố thủ đô của nước Anh. Ok, thì ở đây ta có gì? Than. Trong câu có than, như vậy câu đó chắc chắn là ở dạng so sánh hơn, comparative adjective, right? Number two, cities are modern than villages. Ở đây ta có than. Như vậy câu 2 này chắc chắn là dạng so sánh hơn, comparative adjectives, right? Modern. Ở đây ta có gì? City. Có villages. Cities là chủ ngữ 1, villages là chủ ngữ 2. Ta có than. Như vậy câu số 2 chắc chắn là câu ở dạng so sánh hơn. Modern is a long adjective had 2 syllables, right? So we add more modern, right? Modern là một tính từ dài, có 2 âm tiết. Như vậy là ở dạng so sánh hơn thì ta sẽ thêm more, right? More modern. Cities are more modern than villages. Thành phố thì hiện đại hơn nông thôn. Of course, dĩ nhiên rồi, right? So number 3. Burj Khalifa, a tall tower in the world. Burj Khalifa là tòa nhà gì đây? Lớn nhất trên thế giới, đúng không? Cái này không có than, như vậy là ở đây là chắc chắn là ở so sánh nhất rồi nè. Burj Khalifa is the tallest tower in the world. So where is Burj Khalifa? Các bạn có biết Burj Khalifa nằm ở nước nào không? Yes, the United Arab Emirates. Các tiểu vương quốc Ả Rập thống nhất.
ở Trung Đông nha. Burj Khalifa là một tòa nhà cao nhất trên thế giới. Okay, so tall is a short adjective, right? So in superlative adjective we add est, the tallest, right? Burj Khalifa is the tallest tower in the world. Very good. Burj Khalifa in the United Arab Emirates. Okay. Burj Khalifa là một tòa cao nhất trên thế giới. Nó nằm ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ở Trung Đông, ở Dubai. Right. Number 4, the Eiffel Tower in Paris is than the statue of Liberty in New York. So here we have the Eiffel Tower in Paris, and we had these are subject 1. We had the second one, the Statue of Liberty in New York, right? So we had them. Ta có chủ ngữ 1 là gì? The Eiffel Tower in Paris. Tòa tháp Eiffel ở Paris. Và chủ ngữ 2 đó là gì? Statue of Liberty in New York. Tượng nữ thần tự do ở thành phố New York. Và ta có trong câu có từ than. Như vậy câu số 4 này chắc chắn là ở dạng so sánh hơn, right? Tall is a short adjective, right? So in comparative adjective we add er, right? Ta có tall là tính từ ngắn, right? Có một âm tiết. Như vậy ở dạng so sánh hơn chúng ta chỉ việc thêm cái đuôi er, taller, right? The Eiffel Tower in Paris is taller than the Statue of Liberty in New York. Okay, tòa tháp Eiffel ở Paris thì là cao hơn tượng nữ thần tự do ở New York, right? Paris is the capital city of France. Paris là thành phố thủ đô của nước Pháp, France, right? And Statue of Liberty là tượng nữ thần tự do nhé, in New York. New York was New York. New York City is in the USA. Okay, New York là ở Mỹ, right? Very good. Number 5, I think big cities are exciting than small towns. So here we have big city. Okay, so here we have big city. We had small towns and we had than. So here this is comparative adjective, right? Câu số 5 ta có chủ ngữ 1 đó là gì? Big city, thành phố lớn. Và chủ ngữ 2 đó là gì? Small towns, là tỉnh nhỏ. Ok, và đặc biệt hơn là trong câu có từ than. Như vậy là câu này chắc chắn là ở dạng so sánh hơn, right? Exciting is a long adjective, right? Exciting, a long adjective had 3 syllables. So in comparative adjective we add more, right? More exciting. Exciting là một tính từ dài có 3 âm tiết. Exciting, right? Nó có 3 âm tiết. Như vậy ở dạng câu so sánh hơn chúng ta chỉ việc thêm more exciting, right? I think big cities are more exciting than small towns. Tôi nghĩ là các thành phố lớn thì thú vị hơn các thị trấn nhỏ, right? Very good. Number 6, Seoul is cold than Bali in January. So here we have Seoul, we have Bali, right? So especially we had than. Okay, ta có chủ ngữ 1 là gì? Seoul. Seoul is the capital city of South Korea. Okay, Seoul là thành phố thủ đô của Hàn Quốc. Right. Bali Island in Indonesia. Okay, đảo Bali nằm ở Indo. Right. Chủ ngữ 1, chủ ngữ 2 và đặc biệt trong câu có than. Như vậy câu này chắc chắn là ở dạng so sánh hơn. Right. Thì ở dạng so sánh hơn thì tôi có cold is short adjective. Cold is
short adjective. So in comparative adjective we add er, right? Easy, right? Cold là một tính từ có một âm tiết cold, right? Như vậy là ở dạng so sánh hơn thì chúng ta sẽ thêm cái đuôi er, colder, right? So it's colder than Bali in January. January là tháng 1, right? So thì lạnh hơn Bali vào tháng 1, vào tháng Giêng, tháng 1 là tháng Giêng. Okay, so lạnh hơn Bali vào tháng Giêng hay tháng 1, right? Number 7 we have Sevilla is city in Europe. Sevilla là một thành phố nóng nhất ở châu Âu, right? Hot is a short adjective ending with consonant, vowel, consonant, right? Các bạn để ý này, ở đây nè, hot là một tính từ có một âm tiết và nó có dạng là phụ âm nè, rồi tới nguyên âm hot, rồi tới phụ âm. Như vậy, don't forget to double the last consonant before we add er in comparative adjective, and we add est in superlative adjective, right? Hot là một tính từ có một âm tiết, nhưng nó đặc biệt là nó gì? Nó kết thúc bằng phụ âm, nguyên âm, phụ âm. Thì như vậy ở dạng so sánh nhất thì các bạn ở dạng so sánh nhất hay là ở dạng so sánh hơn thì chúng ta cũng đừng quên nhân đôi phụ âm cuối cùng trước khi chúng ta thêm đuôi er đối với so sánh hơn và thêm cái đuôi est đối với so sánh nhất. Như vậy câu này là ở dạng so sánh nhất, right? Nó không có then là nó ở dạng so sánh nhất rồi nè. Ok, như vậy là ở đây sẽ là hot. Ok, Sevilla is hottest city in Europe. Sevilla là một thành phố nóng nhất ở châu Âu. Ok, very easy, right? Tại vì ở đây nó chỉ có so sánh hơn và so sánh nhất. Ok, nó chỉ có hai dạng so sánh hơn và so sánh nhất. So sánh hơn thì trong đó luôn luôn có từ than. Như vậy trong câu mà không có từ than thì là so sánh nhất, right? Ok, now the last one, writing. Look at the travel brochures in student books, activity 5-9, page 124. Write 3 sentences to compare Bali with New York City. Trong phần này chúng ta sẽ nhìn cái quảng cáo du lịch trong sách học sinh, hoạt động phase 9 trang 124, và chúng ta sẽ viết 3 câu so sánh Bali với lại New York City, right? Okay, so for example here, Bali is bigger than New York City. Bali thì là lớn hơn thành phố New York. Đảo Bali thì lớn hơn thành phố New York, right? Breakfast is more expensive in New York City than in Bali. Bữa sáng thì là đắt đỏ hơn. Bữa sáng ở thành phố New York thì đắt đỏ hơn ở Bali, right? Bali is more peaceful than New York City. Bali thì là yên bình hơn thành phố New York, right? Or the weather is hotter in Bali than in New York City. Or the weather is colder in New York City than in Bali, etc. Right? Okay, we stop here. Thank you so much for your listening and see you next video. Bye!